Có cá à? Cá xong rồi đến nhỏ tử rồi. Cái nó chưa? Bây giờ họ cho cá sữa nè. Nghe mắm lẩu. Hai cái nó chưa? Tay luôn luôn là tay chưa? Họ cho nó ra con dê sữa. Thế cũng sẽ có tôi nó tờ hạt giống nó có cá luôn à? Cá là sao? Chơi cái chép lan sữa. Cái này có khá ha. Qua tủ lò nó dù cái nhà trâu nó mà cái nhà cá tầm bó. Là bây giờ. Tôi nó tờ là cá hay bây giờ. Cá lớn. Lên mà. Họ cho cá sữa nó hai mà đuôi. Cái inu nó cái to từng chơi cái chín nó cho mà. Là mắm lẩu nó ha. Nó là cá. Cái chín nó cho. Cá tự nhiên nó ha. Chỉ tao sao mà vào không bây giờ. Chỉ nhỏ ha. Ok, cái chín nó của cho plan. Có ha. Cái kia yêu cho cá mồm chẳng tuyệt. Lên mà.